Xin chào tất cả các bạn. Thì đây là một cái sơ đồ mạch của điện ô tô 110 220. Các bạn thấy một cái thiết bị máy móc nào á mà nó xài được ô tô luôn, có nghĩa là nó có cái nút gạt qua đó, là khi nào chúng ta gặp điện 220 chúng ta cắm vào trong 220 vẫn ra đầu ra đây là giá trị 315V giống vậy. Còn khi nào mà các bạn gặp điện 110 ở đây nè thì các bạn cắm vào nó cũng vẫn có giá trị là 220. Thì cái mạch này là mạch ô tô để chuyển đổi switching ha. Đó, nó nhờ một cái công tắc này nè. Các bạn nhìn thấy một cái mạch nguồn nó có điện 110 220 đó, là các bạn hãy nhìn thấy liên tưởng đến cái mạch này để các bạn biết mà sửa chữa nha. Rồi bây giờ mình đi sâu vào để mình giải thích cho các bạn nè. Đầu tiên là đây là cái nguồn điện nè. Tôi ví dụ như nguồn điện này là nguồn điện 110 nha. Đây tôi đổi lại là cái 110 đi nha. 110V. 110V. Rồi, ok. Ở đây là thay đổi lên luôn ha, 315V các bạn, là điện áp đỉnh nha. Bây giờ mình sẽ chia làm hai, 315V mà chia làm 2 thì bằng 157V. Các bạn nhớ nha, 157V. Rồi, ok, mình nhập đây giá trị là 157V. Là mình hiểu đó là 110V nha các bạn. Đây là điện áp đỉnh nè, 50Hz hoặc là 60Hz. Thì mình hồi đó giờ mình chưa biết cái này ha, nhưng mà tại vì cái phần mềm nó là gì đó, là nó sẽ tính cái điện áp đỉnh của thằng này, còn điện áp hiệu dụng của mình là 110 hoặc là 220V. Vậy các bạn hiểu gì thế, đừng có hiểu sâu quá, hiểu nhiều quá thì nó cũng đuối nha. Rồi bây giờ nguồn điện mình là nguồn điện 110 nè, mình qua cái cầu diode này các bạn. Cầu diode nó được mắc gì, 4 con diode. Bên trong của con cầu diode nó sẽ nắp bốn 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 con diode như thế này nè. Thì ví dụ như cái nguồn điện soi chiều á là nguồn điện AC đó, là ở nửa chu kỳ đầu nó là cộng ở đây nè các bạn, nhưng mà ở nửa chu kỳ sau nó cộng trở lại đây, trừ trở lại đây và cộng trở lại đây, trừ trở lại đây, nó liên tục, nó luân phiên, nó đổi chiều nhau trong 50 lần trong một giây như vậy á, 50 lần hoặc là 60 lần trong một giây. Thì nó đảo qua đảo lại, lúc cộng lúc trừ, lúc cộng lúc trừ. Thì khi cái cộng ở trên này đó, nửa chu kỳ đầu nó cộng như này nè, nó sẽ qua đường điện, nó chạy qua đây nè, đó, nó chạy qua đây, nó chạy qua đây. Thì diode, cái bản thân của diode thì các bạn biết không, diode chỉ có một chiều, làm trai quân tử chỉ đi có một đường thôi, là có nghĩa là nó không chở lại đây được các bạn. Điện dương mà nó đâu có chở qua diode được, thì nó phải chở về đây. Nó đi qua cái này, điện dương nó đi qua cái cầu từ anode của con diode qua anode, qua cathode của con diode, và đi ra đây, đi qua đây. Và sao, nếu mà có tải á, nó chạy qua tải, đi về đây và về đây, đi theo cái con đường này nha. Rồi đi về đây, điện dương mà, điện dương điện dương thì nó đi về đâu các bạn biết không, đi về đâu, đi về đây, được không, nó đi về đây và nó trở về về mát, có nghĩa là về trừ, nó hoàn thành chu kỳ của nó. Các bạn thấy không, nó hoàn thành cái quy trình của nó. Rồi ở cái nửa chu kỳ thứ hai thì sao, là ở đây dương nè và ở đây là âm nè. Thì ở đây dương thì đâu, nó chạy qua đây, chạy qua đây, chạy qua đây, nó chạy đến đây không được, chạy về đây, chạy về đây thì chạy qua đây, chạy đây và chạy về đây, hoàn thành cái chu kỳ. Chạy về đây và đây, thì hoàn thành cái gì các bạn biết không, hoàn thành cái đường đi của nó. Như vậy thì các bạn thấy cái quy trình của đường điện nó đi như vậy đó. Thì bây giờ mình chạy thử cái chương trình này nha. Ở đây khi ra đây á, là đầu dương nè, ở đây là đầu âm nè, và tôi mắc hai con tụ song song với nhau. Như vậy thì ở chính giữa này nè, tôi sẽ đi một cái đường qua một cái bút tông, có nghĩa là một cái công tắc á, ấn mở đó, đi về điện 220, có nghĩa ở điện AC. Rồi ở đây tôi mắc một cái đồng hồ báo von, một đồng hồ báo von, đây là von AC nè, nó sẽ mắc song song với cái nguồn điện của chúng ta. Đây là von DC nè, mắc song song giữa cái hai cái tụ. Thì cái tụ này tôi cho mỗi cái là 100 microfarad. Rồi cái này 100 microfarad thì bây giờ mình sẽ đổi lại là nha, 1000 nha, 1000 video microfarad đi. Rồi 1000 microfarad, thằng này cũng vậy, 1000 microfarad. Rồi như vậy thì tôi sẽ chạy thử cái nha. Rồi các bạn nhìn thấy nè, ở đây á 112V, chỗ này là mình đo 112V điện thế để hiệu dụng nó nha, thay vì mình hiểu nó là 110 nha các bạn. Chạy qua đây, rồi chạy qua đây, các bạn thấy, nhìn thấy đường điện đó nè,
đó, từ đây chạy qua đây, chạy đây, rồi sao nó đi qua đây, đi qua cái đồng hồ và chạy về đây và hoàn thành cái chu kỳ của nó, thấy chưa? Rồi như vậy thì ở đây 110V thì ở thiết bị điện tử của mình ở đây nè, xung quanh đây là nó có rất là nhiều cái linh kiện mà nó phải dùng điện 220, có nghĩa là nó thiết kế sẵn là 220, thì điện đây 110 qua đây nó đâu có đủ để nó chạy, thì người ta mắc một cái tụ đây với một cái tụ đây, và người ta đi một cái sợi dây từ 220 đi vào đây vô qua một nút bút tông. Bây giờ tôi bấm cái nút này nha các bạn, trở thành 315V. Các bạn thấy bộ nguồn nào cũng gì hết á, trên đầu tụ của hang này nè là 315V hết, bởi vì người ta thiết kế cái nút này nè, khi mà cắm điện 110 ta bấm nút này vô là 315V. Nè, 315V hoặc 310V là đủ điện để cung cấp cho cái thiết bị ở ngoài đây là MOSFET chạy để cùng nguồn mình hoạt động đó. Như vậy thì các bạn thấy là điện 110 qua cầu diode, mà mình muốn lấy cái điện 310V đây, 313V đây, thì phải đấu cái mạch song song. Hãy nối tiếp, các bạn hiểu chưa? Nối tiếp hai cái tụ này lại, và cái đường chính giữa này nè đi về nguồn âm. Rồi bây giờ mình bật lên nè, các bạn thấy nè, bây giờ các bạn thấy nè, bật lên thì tại sao nó còn 315V? Tại vì nó còn tụ nó dính níu lại, nó nạp vô tụ mà, nên mình đo nó từ từ nó mới xả ra được. Thì bây giờ mình tắt là mình bấm lại, chỉ còn có 156V thôi. Như vậy mà thấy khi 112V này qua cầu diode, qua tụ lọc thì nó trở thành 156V. Rồi như vậy thì các bạn cắm vào nguồn 110. Còn bây giờ tôi ví dụ như các bạn cắm vào một điện 220 đi. Tôi đi 220 thì ở đây là 315V nha. 315V đỉnh, điện áp đỉnh đấy. Sửa lại này ha. Sửa lại này đi. AC đi ha, cho dễ. Rồi, tôi muốn cấp điện ở đây là điện 220V nè. 220V. 220V thì tôi cho chạy thử nè. Thì rắn lấy ra điện này 315V, đúng chưa? Nhưng mà cái công tắc này các bạn phải gạt qua nha, chứ không được đóng lại nha. Các bạn đóng lại là thành 600V đó. Đó, có nhiều bạn không biết, trên cái nút cục nguồn của chúng ta ấn cái nút này nè là nó sẽ ra 600 mấy V, là cái nguồn của ta như tiêu tụng, đúng không? Như vậy thì cái nút này là một cái nút để chuyển đổi điện 110V và 220V đi vào trong cái bọt nguồn của chúng ta, làm sao ở chỗ này lấy ra được 315V thì ok nha các bạn. Nhớ sửa nguồn, mình nhớ nha, từ nguồn điện 220 qua bộ lọc nhiễu cao tầng, qua cầu diode, qua một là nhiễu cao tầng, rồi qua tụ lọc nguồn, qua các kiểu, không, để chống nhiễu, chống sét đánh rồi đó, rồi qua cầu diode, và qua đây là phải có được là nhiêu 315V nha các bạn nha. Đây, tại vì còn nạp tụ đó, nó còn nạp tụ đó. Rồi 315V là ok nha các bạn. Nếu không được 315V thì các bạn hãy coi là mấy con tụ này nè. Đó, mấy con tụ này là mấy con tụ để mà nạp xả đó, để bồi áp lên đó, nó không đủ đó. Như vậy thì các bạn hiểu qua cái mạch này, các bạn hiểu được bao nhiêu phần trăm này, mình hãy cho mình biết nè, hãy bình luận ở dưới cho mình biết là các bạn hiểu được bao nhiêu phần trăm. Ví dụ như là mạch này là để dùng cho điện 110 220 nha các bạn. Đây là điện 220 nè, đi vào 22 từ dương là đi vào đây, qua đây, nghe không, trở về đây và nó nằm ở đó, thấy chưa? Ở chu kỳ thứ hai nó chưa kịp, thấy không, thì nó sẽ đi từ đây nè, đó, đi qua đây, nạp từ đây một cái nữa, một lần nữa thì nó trở thành gấp đôi nha các bạn ha. Rồi các bạn bao nhiêu bạn hiểu được cái mạch này nè, cái nút là chuyển đổi nè. Đó, đây là một cái mạch điện để cho các bạn sửa được nha, sửa được những cái mạch điện nguồn của chúng ta đó. Rồi bóp xuống cái là thấy không, 600 mấy V nè. Mạch này dùng để tăng áp nha. Tuy nhiên trong thực tế người ta có thể gắn nhiều con tụ như này và diode nữa thì nó sẽ ra tới 6.000V, 60.000V và vài chục kV, thì nó sẽ phóng lửa ra rất là nhiều. Và sau này mình sẽ mô phỏng những cái mạch điện mà phóng lửa ra rất là nhiều, dùng cho những cái rìu cui của điện hay là những cái pháo nổ rồi ghê đó, thì nó sẽ dùng như thế này nha. Các bạn hãy bấm theo dõi để tiếp tục theo những video khác để mình làm mô phỏng như thế này ha. Các bạn nào không hiểu thì bình luận bên dưới để mình sẽ giải thích cho các bạn xem nhé. Rồi bye bye, hẹn lại các bạn video sau. Các bạn hãy đăng ký hội viên để giúp cho kênh có được kinh phí, và các bạn là người ưu tiên xem video trước khi mà mình đăng video lên nhé. Rồi xin chào.